Trong tập 2 của chuyến du lịch ẩm thực Hồng Kông này, mời bà con cô bác mình cùng khoai lang thang, chúng ta sẽ cùng nhau đi lên núi cao, nơi có một tòa nhà hình dáng kỳ lạ. Đứng ở phía trên đỉnh của tòa nhà này, chúng ta có thể nhìn thấy được một khung cảnh đặc biệt với hàng triệu ánh sáng lấp lánh, nơi mà không chỉ khách du lịch muốn tới đâu, mà người Hồng Kông cũng thường xuyên tới đây nữa, nhất là vào ban đêm. Khoai sẽ giấu cái cảnh đó, lát nữa mọi người coi tới gần cuối clip sẽ thấy nha. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau khám phá Hồng Kông với nhiều món ăn ngon. Chúc bà con cô bác mình coi clip thiệt vui nha. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Ngày hôm nay á, khi mà ăn sáng xong chúng ta, mà cũng không phải ăn sáng đâu, bây giờ là 10 giờ rưỡi sáng rồi. Ăn xế xế trưa trưa xong thì chúng ta sẽ cùng nhau đi lên núi. Mình sẽ đi một cái gọi là xe lửa, tàu lửa đi xéo lên trên đỉnh núi luôn, và mình ngắm nhìn toàn cảnh thành phố Hồng Kông. Mọi người nhìn thấy hình như đang có một cái hàng xếp hàng ở đó, chính là quán dim sum của chúng ta. Rồi, hàng cũng không dài lắm nên không sao mọi người, đứng xếp hàng chút cũng được. Wow, đông quá. Mọi người thấy ở trong á, hầu như là kín bàn hết trơn, và rất nhiều người Hồng Kông đến đây ăn dim sum. Thật ra ở Hồng Kông cũng có nhiều tiệm dim sum lắm. Khoai còn biết một cái tiệm mở cửa lúc 2-3 giờ sáng nữa, nhưng mà Khoai thức không nổi nên thôi mình ăn mấy cái tiệm mở cửa trong giờ hành chính mọi người. Hi. Two people. Do you have the English menu? Yes. Thank you. Đây là tiếng Trung Quốc không mọi người. Nhưng mà chúng ta có một cái menu tiếng Anh bên đây để mà nó cùng cái số, cùng số thứ tự nè. Mình cứ coi số thứ tự rồi mình đánh vô mình ăn bao nhiêu cái thôi. On the table, xem. Dạ. Tôi sẽ. Thank you. Wow. Trên bàn có sẵn menu tiếng Anh rồi mọi người. Thank you. Có một cái menu có hình. Vậy mình sẽ coi trong đây để mà kêu món cho nó đúng. Trước tiên thì người ta sẽ cho mình một cái ấm trà, một cái ly cao, một cái chén để ăn. Xuống trà không? Thì là Khoai thích uống trà đá hơn trà ấm. Hôm nay cũng không lạnh lắm, cho nên là mình sẽ rót nhiều để hồi nó nguội uống cho nó ngon hơn. Rồi giờ mình sẽ gọi món nha mọi người. Có cái menu hình này thì cái việc gọi món sẽ trở nên rất đơn giản. Thích ăn cái gì mình kêu đúng, nó có số thứ tự ở đây. Cái này giống bột chiên của Việt Nam mình lắm. Có chả giò, có xíu mại, có há cảo. Khoai nghĩ Khoai thích ăn há cảo, Khoai sẽ kêu 2 phần há cảo. Này có tôm nè, còn đây xíu mại này có heo, có tôm nè. Một cái xíu mại đi. Bánh xếp hẹ hả? Hay gọi là há cảo cũng đúng nữa. Há cảo nhưng mà ở đây nó có thêm rau. Bánh bao. Ôi, bánh cuốn này ngon nè mọi người. Bánh cuốn mà nhân tôm là ngon nhất. Khoai sẽ kêu cái này. Cái này phải kêu 2 phần luôn. Trứng gà tàu xì 2 phần luôn ha. Một phần. Cái menu hình có một cái đặc điểm là không có để giá tiền mọi người, cho nên nhìn cái menu hình đó hả là mình sẽ không biết giá tiền bao nhiêu, nhưng mà cái menu bằng tiếng Anh thì lại có giá tiền. 28 ở đầu. Trời ơi, người ta không có xếp theo thứ tự 1, 2, 3, 4 đâu, mà nó số cũng lộn xộn mọi người. Số 28 đâu? Ủa? Số 28 đâu? Rồi lại cái đó coi. 20, 52 luôn. Đây nè. Trời ơi, số 28 đây nằm ở đây. Trời ơi, tàn ác thiệt. 43 nhảy qua 28. Đây 20 nhảy qua 52. Xong rồi cái 21 ở dưới này, 29 ở dưới này, mà 28 nằm ở đây. Ôi, thật là khó khăn cho tôi. Kêu một lần thôi người ta thu cái giấy nó mất rồi mọi người. Mời mọi người uống miếng trà nha. Thường á, ăn dim sum ở bên Hồng Kông hoặc là ở bên Trung Quốc, Khoai thấy người ta có cái xe đẩy, có cái hỏi quý khách ăn cái gì, nhìn, cái này ngon, tôi ăn cái này, hoặc là người ta sẽ lấy giùm mình.
Còn ở đây á, là làm theo kiểu hiện đại hơn chút, nên là người ta có cái tờ giấy để mà mình có thể gọi món luôn. Nhưng mà Khoai đang suy nghĩ không biết Khoai có nên đi tới một cái tiệm truyền thống không, tại ở đây có nhiều tiệm mà kiểu 100 năm, mấy chục năm lâu đời rồi, nhưng mà mấy cái tiệm đó thì thường bị phàn nàn về cách phục vụ mọi người, tại vì mấy cái tiệm đó thường là nổi tiếng lắm, mà khách du lịch tới nhiều nên là người ta phục vụ cũng không tốt lắm. Giá cả người ta cũng đẩy lên trên cao, nó không phù hợp với lại cái giá trị mang lại, nên là Khoai quyết định là Khoai ăn cái quán này là vậy. Rồi bánh cuốn tôm của mình được đem ra. Món đầu tiên của chúng ta chính là bánh cuốn nhân tôm. Tôm này là kiểu tôm thủy tinh, tôm giòn đó mọi người. Người ta đã chan sẵn cái tương lên trên rồi, mình chỉ cần gấp con tôm và miếng bánh cuốn ăn thôi. Ở chính giữa mọi người sẽ thấy có một con tôm nè. Bánh cuốn bên ngoài thì nó dẻo dẻo, mềm, rất là mướt luôn. Mà con tôm ở trong thì giòn, nó tạo cái kết cấu đối lập á. Cái bánh cuốn ở đây Khoai thấy đầu tiên á là người ta làm cái lớp bánh cuốn nó hơi dày, người ta cuốn nhiều lớp hơn so với bánh cuốn mà Khoai hay ăn. Cái lớp bánh cuốn bên ngoài á nó hơi dày hơn bình thường, mà nó cũng hơi dẻo nữa. Khoai nghĩ ngoài bột gạo người ta còn có thể pha thêm bột nếp hoặc là bột năng để tạo thêm cái độ dẻo. Với lại ở bên đây người ta hay có bột tàn mì á, người ta cũng hay dùng cái bột đó để người ta pha thêm 50% tỷ lệ vô trong bột gạo để giúp cho cái bánh nó trong hơn, nó dai hơn, nhìn nó bóng bẩy, nó đẹp hơn. Cái con tôm ở trong đây nó giòn thiệt sự, nó cho mình một cái cảm giác đối lập á. Bên ngoài thì dẻo, dai, mềm mướt, ở trong thì giòn, rơm rớt. Và cái nước tương người ta chế lên nó không có chua lắm. Khoai nghĩ là chắc phải xin thêm miếng giấm để mà trộn vô ăn kiểu có chua chua mặn mặn, nó sẽ hợp khẩu vị với Khoai hơn. Còn ở đây thì người ta chỉ chan mỗi cái tương thôi. Há cảo, xíu mại. Thank you. Thank you so much. Nhiều quá, chắc là Khoai sẽ để cao cao lên để cho nó nóng lâu hơn, để mình có cái chỗ gọn gàng hơn để mình ăn. Đây là há cảo tôm. Há có nghĩa là con tôm, cảo là một cái loại bánh được làm bằng bột bọc lại, nên há cảo có nghĩa là cái bánh nhân tôm. Còn sủi cảo, sủi nghĩa là thủy mọi người, là nước, có nghĩa là một cái loại bánh bằng bột bọc lại nhưng mà được luộc ở trong nước. Rồi, có một con tôm nhìn núng nính ở trong, 2-3 con luôn. Nóng quá. Tôm nó được ướp rồi nên nó hơi đậm đà và nó rất là ngọt thịt và giòn rụm à. Thường phải thấy truyền thống nha, người ta hay ngâm con tôm này với nước tro. Và bây giờ có cách làm mà mọi người hay bày nhau là làm tôm thủy tinh bằng cách là ngâm với baking soda á, trong tủ mát, xong rồi vài tiếng đồng hồ cái con tôm sẽ trong lại và nó giòn sần sật. Mình khoai nghĩ là cái cách làm tôm này nó cũng sẽ tương tự như vậy. Thường cái lớp bột há cảo này người ta sẽ làm bằng bột khoai tây, hoặc là mấy cái tinh bột giống như là tinh bột tàn mì, hoặc là kể cả như là Việt Nam mình thì có bột sắn. Hỏi kỹ mọi người, nóng phỏng mỏ. Mời mọi người ăn xíu mại với khoai nha. Và cái xíu mại nó khác với lại há cảo hay là sủi cảo là vì người ta chừa một cái phần miệng rộng như vậy, người ta không có gói kín lại luôn, người ta chừa về để lòi thịt ra bên ngoài. Cái lớp vỏ bên ngoài làm từ bột mì rất là mỏng và được hấp lên. Cái thịt heo thì nó đậm đà, hơi béo nhẹ và có tôm nên sẽ hơi giòn sần sật. Cái lớp vỏ bột mì bên ngoài á, nó sẽ không có dai giống như cái lớp vỏ của há cảo, mà là nó sẽ hơi mềm mềm và thơm cái mùi trứng gà nhẹ nhẹ nữa. Cái trứng tôm ở trên người ta để ít quá, khoai ăn khoai không có cắn trúng á, nên là nó chưa có kêu lớp bóp, để ăn thêm miếng nữa cho chắc ăn. Toàn bộ là nhân ở trong, có tôm, có thịt
Người ta không có cắt nhuyễn đâu, người ta chỉ quết nó vừa phải, cho nên nó vẫn còn giữ được kết cấu, nó không bị nhuyễn nhừ. Cái lớp bột bên ngoài mỏng lét à, mỏng tan luôn á. Ở dưới đây mình còn một cái loại nữa, hồi nãy Khoai để không biết còn nóng không, mình dỡ ra nha. Wow, vẫn còn nóng bốc khói. Há cảo kiểu người Tiều Châu. Cái bột nó cũng dẻo dẻo dai dai nè, nó hơi trong suốt, nhìn thấy nhân ở trong mà bự quá. Khoai sẽ cắn thử một nửa nha, để Khoai coi cái nhân ở trong sao. Dai. Ở phía trong có nhiều loại rau củ cải, giòn giòn của củ cải nữa, là kiểu thịt ba rọi á, nên nó sẽ rất là thơm mùi thịt heo và béo béo nhẹ nhẹ. Khoai còn nghe được cái mùi của rau cần nữa. Mau no quá. Cái món này nhiều bột quá. Vừa mới nói nhiều bột quá, ngán quá chừng, thì Khoai nhìn qua bên kia có nguyên một cái cục cơm nếp bọc lá sen. Này là bao tinh bột luôn. Bà con cô bác mình á, nếu mà ai mà đi ăn dim sum á, thì nếu mà đi 2 người giống như Khoai á, thì đừng kêu món này. Tại cái món này nó nhiều lắm. Ăn nguyên cái cục nếp bọc lá sen này thôi là mình no luôn á. Nó bằng nguyên một cái bánh chưng của Việt Nam mình. Nếp dẻo. Cái cảm giác mình ăn gạo nếp giống ăn bánh chưng, mà bánh chưng vừa mới luộc xong, nó còn nóng và nó dẻo. Kinh nghiệm khi mà đi ăn mấy món dim sum á là mình kêu ít ít thôi. Mình ăn tới đâu kêu tới đó, chứ đừng như Khoai kêu một lượt ra xong rồi ăn nó nhiều quá, no quá chừng no. Ăn sáng nhưng mà cuối cùng thì thành ra là Khoai ăn nhiều tương đương với bữa trưa luôn. Giờ thì Khoai sẽ tranh thủ ăn cho xong cái chân gà tàu xì này, rồi chúng ta sẽ cùng nhau đi tham quan nha. Su sẽ tính tiền ở đây. Ở đây thì mình sẽ tính tiền ở ngoài quầy nha mọi người. Chỉ là tiền mặt thôi chứ không tính tiền bằng thẻ hay là chuyển khoản đâu. Thank you. Tu sĩ. Tớ trẻ. À, Việt Nam. Thank you so much. Oh, thank you. Trời ơi. Tổng bữa ăn ngày hôm nay của chúng ta là 250 đô la Hồng Kông. Mọi người ơi, bây giờ thì cái hàng xếp hàng dài lắm, và mọi người xếp hàng dài tới cuối cùng của tiệm luôn. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi xuống tàu điện để mà đi lên núi chơi. Trưa nắng mà đi lên núi cũng hơi lạ mọi người, nhưng mà không sao, thời tiết ngày hôm nay cũng dễ chịu lắm. Có khoảng 20 độ C nên là đi núi đi nắng thoải mái. Bến tàu điện đang nằm ở phía bên kia, Khoa sẽ đi bộ qua. Cẩn thận mọi người, mình phải nhìn qua bên tay trái, tại vì xe sẽ tới. Chỗ này không có đèn xanh đèn đỏ đâu, người ta sẽ để những cái ký hiệu này. Mình vừa đi mình vừa nhìn đường thôi. Ở trong tập trước thì Khoai có nói về các phương tiện công cộng ở Hồng Kông rồi, nên là tập này Khoai sẽ không nói nhiều nữa. Để mà qua bên kia trung tâm của đảo Hồng Kông á, thì chúng ta có thể đi được bằng tàu điện, bằng xe buýt hoặc bằng taxi. Nhiều phương tiện lắm, nhưng mà tàu điện Khoai nghĩ chắc là nhanh và tiện nhất rồi. Có một điều mà Khoai để ý á, là mỗi cái lai tàu màu khác nhau sẽ được ốp gạch khác nhau. Như cái trạm tàu này là cái trạm tàu của cái lai tàu màu đỏ, cho nên là cái gạch mà ốp ở trong mấy cái tường trong cái ga tàu cũng hơi hườm đỏ đỏ. Mấy cái thông tin về đi tàu điện nè, hoặc là phương tiện công cộng như xe buýt ở Hồng Kông, Khoai có chia sẻ ở trong tập 1 trong cái hành trình du lịch Hồng Kông này á. Bà con cô bác mình nếu mà muốn tìm hiểu thêm thì có thể coi lại tập 1 nha. Giờ thì tàu điện sẽ đi xuyên xuống dưới lòng biển, đi qua cảng Victoria, và chúng ta sẽ đi qua bên đây đảo Hồng Kông để tới với một tòa nhà đặc biệt. Khoai zoom lên mọi người sẽ nhìn thấy cái tòa nhà nó có cái hình dạng nó hơi giống như là cái hình tam giác ngược á. Lên được tòa nhà này, chúng ta có thể nhìn thấy toàn cảnh thành phố Hồng Kông, và đây cũng chính là nơi ngắm cảnh đêm đẹp hàng đầu thế giới. Để đến được đây thì có một cách rất đơn giản, đi xe buýt thôi mọi người. Nhưng mà có một cách phức tạp hơn, tốn nhiều tiền hơn, tốn nhiều thời gian hơn. Đó chính là đi tàu điện, mà đây không phải là tàu điện bình thường. Tàu điện này được thiết kế dành riêng cho địa hình ở đây và có cách hoạt động rất khác biệt. Mọi người đợi Khoai xíu nha, mình sẽ tìm hiểu nha. Mọi người có thể xuống cái ga tàu Admiralty hoặc là đi thêm một chút nữa tới Central. Hai cái ga đó đều có thể tới được cái chỗ trạm xe lửa leo núi này. 13,2 đô la Hồng Kông cho cái chuyến đi hồi nãy. Khoai sẽ ra khỏi cổng B ở bên đây.
mùi bò hầm thơm quá. Mọi người đã thấy trước những cái ga tàu về luôn là những cái trạm xe buýt, để mà mình có thể vừa đi ra khỏi ga là mình có thể bắt xe buýt để đi khắp nơi của thành phố, nó kết nối với nhau. Tới chỗ này thì mọi người có thể bắt xe buýt số 15 hoặc số 1 để mà đi tới cái chỗ mà tòa nhà có hình tam giác ngược hồi nãy Khoai nói đó. Nhưng vì chúng ta là những người thích du lịch nên chúng ta phải đi đường vòng, tại đường vòng có nhiều cái đẹp hơn và để khám phá hơn. Nên là Khoai không đi xe buýt, Khoai đi bộ, mà Khoai không đi bộ đường thẳng nữa, mà Khoai đi bộ xuyên qua một cái công viên của Hồng Kông. Trong công viên này có nhiều cây xanh và có cả một cái lồng chim khổng lồ nữa. Wow! Mát quá, cảm giác như đang đi qua một con thác vậy đó, nhưng mà đây là một con thác nhân tạo. Người ta làm một cái con thác xong mà suối nó chảy xuống dưới này nữa. Mặc dù là nó là nhân tạo nhưng mà cảm giác nó cũng rất là thoải mái. Xung quanh là cây xanh, rồi mấy cái tòa nhà cao tầng, mấy cái khu tài chính ở phía sau. Rồi thời tiết khoảng 20 độ C nữa, gió hiu hiu. Tự nhiên cái Khoai muốn ngồi trong công viên này chơi một buổi ghê á. Nhưng mà không được mọi người, mình phải tới cái trạm tàu leo núi ngay bây giờ. Chứ trễ quá thì lên trên đó tối thui, không có chơi được nhiều. Đi với Khoai nha. Mặc dù là 12 giờ trưa nhưng mà Khoai đi Khoai thấy thích lắm. Ở dưới đây cá quá trời luôn. Mọi người sẽ thấy mấy bà cá, mấy bà đang lội ở dưới. Và ở trong công viên này có một địa điểm đặc biệt, không tốn tiền vé. Nhưng mà Khoai nghĩ là nếu có thời gian mọi người nhớ đi xuyên qua nha. Giờ Khoai sẽ quẹo trái vô trong đó. Mình sẽ đi qua một cái cổng bằng lưới thép. Wow! Cảm giác như mình đang lạc ở trong một khu rừng. Âm thanh của suối róc rách, của tiếng chim. Mặc dù suối nhân tạo và chim cũng được nuôi nhốt, nhưng mà không khí làm cho Khoai cảm thấy rất là thoải mái. Ui, có cái ổ kìa. Thấy không? Thấy trứng đó không? Con chim nó đậu thiệt luôn á. Quá đã. Trời ơi, đi vô trong đây là mọi người ngắm chim, ngắm mấy con này nọ đã lắm luôn. Tại vì tụi nó nhiều á, mình chỉ cần liếc qua là thấy rồi. Ồ, mặc nguyên bộ đồ màu trắng luôn. Chào em, trời ơi, mắt nó đang make up màu xanh nước biển, đẹp quá trời luôn. Tóc vuốt keo đồ. Quá đẹp trai em ơi. Em đẹp nhất bầy ngày hôm nay rồi. Quá dễ thương. Cái gì vậy bà nội? Mặc nguyên bộ đồ trắng, bạch công tử, make up tông màu xanh nước biển. Ôi, quá đẹp luôn. Em là em đẹp nhất ở chỗ này luôn rồi. Hôm nào em chỉ anh make up nha, chứ anh không có biết make up giống em. Quá chừng loại chim trong đây mà mình phải để ý mọi người, tại có mấy con chim nó nhỏ xíu à. Ví dụ đây có 2 con nè. 2 con này nó đang kiểu nhau ở trong cái nhành cây này. Mấy con chim ở đây mọi người nó cũng dạng người lắm, nó không có sợ gì hết trơn. Có mấy con nó chủ động nó lại gần người ta luôn. Cảm giác rất là thoải mái. Với lại ở giữa trung tâm tài chính của Hồng Kông mà có một cái công viên, có một cái khu mà tới mấy chục, Khoai đếm nãy giờ coi mấy cái bảng mà hướng dẫn chim á, Khoai đếm chứ 50-60 loài chim trong đây rồi. Đã ghê luôn á, mà miễn phí nha, đặc biệt là miễn phí và không có tính tiền. Wow, kia có con chim nó đang đậu kìa, quá trời người đang chụp hình ở đây luôn. Wow, em chim này giống như người mẫu siêu sao mọi người. Trời ơi. Một con thì make up đẹp, một con thì mặc đồ đẹp. Con này giống như mặc cái vest màu xanh lá cây vậy đó, một bộ cơm lê. Con này là một bộ áo trắng thôi nhưng mà make up mắt tông màu xanh nước biển. 2 con không con nào chịu thua con nào.
Mà mẹ cứ chậm chậm bước đi. Tạo dáng các kiểu, rồi nghiêng đầu nghiêng cổ. Con này phải học các make up của cái con chim mà mắt xanh lúc nãy nha. Mình phải make up cho mắt mình hả, bự ra, nhìn cho nó ấn tượng. Cũng là Lori luôn á. Trời ơi, cái màu của nó đẹp không ha? Kiểu giống như là cái nhúm cỏ bị cháy vậy đó. Ủa là đẹp không? Nó vừa xanh xanh mà vừa đỏ đỏ mà vừa quét nữa, giống như nó bị cháy xém vậy đó. Con này là màu đặc biệt. Trời ơi, nhưng mà màu gì mới đặc biệt nè, độc bản. Trời ơi, con nó con công hả? Chào em. Con nó con công hả? Đâu? Hay là con chim trĩ? Wow, đi qua suối nhìn dễ thương quá ha. Quá đã. Xong, cuối cùng thì Khoai cứ nghĩ mình đi vô công viên này mất khoảng tầm nửa tiếng đồng hồ. Nhưng mà 1 tiếng rưỡi đã trôi qua và giờ thì Khoai mới ra khỏi công viên mọi người. Trước mặt chúng ta chính là cái tàu để mà leo núi. Quá trời đông người, đông khách du lịch lắm luôn. Vừa mới tới được cái khu tàu leo núi thì Khoai thấy trước mắt Khoai là một cảnh tượng rất đông khách du lịch, người ta xếp hàng thành nhiều hàng nên là cũng hơi rối một chút. Ticketing là đang mua vé đúng không? Còn bên đây là mình đã có vé rồi thì mình đi đường này mọi người. Đây cái đường này dành cho người có vé rồi. Khoai đã mua vé online trước rồi nên là chúng ta chỉ cần đi thẳng đường này thôi, đỡ xếp hàng hơn. Vé này thì Khoai đã mua trước trên Traveloka, 1.380.000 một vé, bao gồm combo luôn. Mọi người nhớ tới đây là mình phải mua vé online trước nha, vì mình sẽ thứ nhất là rẻ hơn. Thứ hai nữa là mình sẽ được đi riêng một cái line như vậy, không có phải xếp hàng giống như bên tay phải. Bên tay phải người ta xếp hàng dài lắm, xếp hàng nhiều khi phải mất cả nửa tiếng, tiếng đồng hồ mới mua được vé. Đợi một chút mọi người. Nhưng mà sự thật khi mà mọi người mua vé giống Khoai thì khi mà mình đi hết đường thì mình sẽ vòng qua cái chỗ này, mình đi ngược lại nữa. Khoai cứ tưởng là mình đi cái hàng này nhanh hơn, nhưng không như Khoai nghĩ mọi người. Tại vì khi mình đi tới cái quầy vé ở phía trên kia, mình sẽ bắt đầu quay ngược trở lại. Mua vé online trước á, thì chúng ta sẽ đi nhanh hơn thiệt, nhưng mà nhanh hơn những người mua vé trực tiếp ở đây thôi. Tại vì hôm nay là ngày cuối tuần nên là cũng phải xếp hàng. Trời ơi, tôi bị quê. Tôi cứ tưởng đâu là tôi được đi ngon, nhưng không, tôi xếp hàng mỏi chân luôn. Tìm hiểu thêm á, thì Khoai biết là nơi này đông khách du lịch quá nên người ta bắt đầu có một cái hạng vé mới. Hạng vé này dành cho những cái công ty tổ chức tour nè, hoặc là những cái người mà lên cái trang chính thức của cái cáp treo này để mà mua vé. Có điều vé hạng Ruby này mắc hơn nhiều. Vé hạng Ruby thì nó sẽ mắc hơn cái vé bình thường khoảng tầm 200 đô la Hồng Kông, là khoảng 600 mấy tiền Việt Nam mình một vé. Thì mình nhanh hơn, đỡ xếp hàng hơn. Và sau đâu đó cỡ gần nửa tiếng đồng hồ xếp hàng thì Khoai cũng đã đi được vô trong. Và hy vọng là mình sẽ không xếp hàng nữa. Wow, đông dữ lắm. Cái tàu này hoạt động tới 11 giờ khuya lận mọi người, cho nên là ai mà muốn ngắm thành phố Hồng Kông về đêm từ trên đỉnh núi Victoria thì có thể đi tàu này vào ban đêm. Rồi mình lên trển mình hóng gió, rồi mình ngắm cảnh, rồi tối tối mình về cũng được. Còn Khoai là Khoai tính là tối Khoai sẽ đi tàu trên sông, cũng không chắc nữa. Hoặc là Khoai đi xuống bờ sông để mà Khoai coi người ta chiếu đèn laser nghệ thuật á. Nên là Khoai tranh thủ đi cái này chiều khoảng 6-7 giờ tối là Khoai xuống rồi. Giờ mình sẽ đứng xếp hàng ở đây nữa để chờ tàu tới rước mình. Cái tàu leo núi này nó chạy cũng không quá nhanh, chủ yếu là cho mọi người ngắm cảnh với là trải nghiệm một cái phương tiện hồi xưa thôi. Trong clip mà nó đang chạy tốc độ bình thường nè, bây giờ Khoai sẽ làm cho chạy nhanh hơn gấp 4 lần. Đó, thì mọi người mới thấy được là nó chạy nhanh một chút. Chứ không có tua nhanh hả là nó cà rề chậm lắm luôn. Đây nè. Wow. 1, 2. Khoai thấy có 2 toa tàu. Ở lên trên cao là luôn đi em.
Đâu có ai cũng muốn lên cao hết. Chắc là mình đứng quá mọi người. Không sao, mình là thanh niên, mình có thể đứng được. Su coi chừng té em nằm vịnh đây nè. Trời ơi, ai cũng muốn ngồi ở trên để mà có thể quay được những cảnh đẹp nhất. Cái tàu nó làm kính đẹp quá ha. Cái là kiểu trống trời. Cái tàu này có một điều đặc biệt đó mọi người, là nó sẽ được thiết kế chỉ có một đường ray thôi, nhưng mà ở trên xuống và ở dưới đi lên có thể đi cùng một lúc. Vì sao? Vì ở giữa nó sẽ có làm một cái đường tránh, hai cái này sẽ né nhau rồi dồn lại rồi đi tiếp. Cho nên là lúc mà mình lên và xuống sẽ cùng xuất phát một lúc và cùng tốc độ, để khi tới giữa này nó có thể né được nhau rồi nó đi xuống. Này, bắt đầu chỗ này là đoàn tàu sẽ tách ra. Quá trời người quay phim luôn. Em đang quay hả cô Su? Đang quay. Rồi, bây giờ là lúc quan trọng, hai cái tàu lên và tàu xuống sẽ cùng nhau né ở ngay điểm giữa của cái đôi tàu. Wow, wow, sau lưng của mình kìa Su, bắt đầu nhìn thấy thành phố ở dưới rồi, mấy cái tòa nhà cao tầng. Chiều dài toàn tuyến của cái đường tàu này là 1365m và đưa mình lên tới độ cao 396m so với mực nước biển. Và tuổi đời á, từ năm 1888 là đã được khai trương và đưa vào hoạt động mọi người. Được mệnh danh là đoàn tàu có hệ thống cáp treo đầu tiên ở châu Á mình luôn. Nhưng mà trước khi có cái đoàn tàu này xuất hiện á, thì trên đỉnh núi này cũng có những cái nơi nghỉ dưỡng dành cho giới thượng lưu nhà giàu. Muốn lên trên đó nghỉ dưỡng, thường người ta sẽ đi những cái kiệu mà được người khiêng giống vậy. Mà kể từ khi mà đoàn tàu được khai trương á, thì mọi người lên núi dễ dàng hơn và quy mô của nó cũng càng ngày càng phát triển hơn. Số lượng người muốn đi cũng nhiều hơn nên là đoàn tàu cũng phải lớn hơn nè, cải tiến luôn cả động cơ, rồi thiết kế cũng thay đổi dần theo thời gian. Và bây giờ nó thành một biểu tượng của Hồng Kông. Người Hồng Kông cũng lên đây thường xuyên để ngắm cảnh Hồng Kông mỗi đêm, chứ không chỉ là khách du lịch không nữa. Cảm giác cũng đã thiệt á, lúc mà nhìn thấy cả Hồng Kông ở phía bên dưới lấp ló sau mấy cái nhánh cây á. Rồi, mình là người ra đầu tiên. Tòa nhà này giống như một cái trung tâm thương mại mọi người. Và mọi người sẽ nhìn thấy á, người ta đang đi thang máy lên trên cao. Tại vì ở phía trên đó có một cái đài quan sát 428m, giờ Khoai cũng sẽ đi lên trên đó. Để lên trên được đài quan sát đó là mình phải mua cái combo vé, bao gồm vé lên trên đó luôn. Chứ nếu mà mọi người mua cái vé chỉ bao gồm cái tàu hồi nãy đi á, thì đã chưa bao gồm trên đó thì mình sẽ không lên được. Ở đây là Khoai thấy có cả nhà hàng, quán cà phê. Còn ở trong đây là một cái nơi mà mọi người đi Hồng Kông rất là hay chụp hình ở chỗ này, bảo tàng tượng sáp. Ở đây có một bảo tàng tượng sáp cũng nổi tiếng ở Hồng Kông lắm mọi người, và hầu như ai đi lên trên chỗ này cũng sẽ ghé qua. Tất nhiên là Khoai lỡ mua vé rồi Khoai cũng phải vô thôi. Doctor Strange. Sorry, we have the online ticket. Sure, yeah. Yeah, thank you. Thank you. Ủa? Không biết ai luôn. Khoai xin lỗi mọi người, tại vì Khoai không có là một người quá giỏi để mà coi nhiều điện ảnh á. Ai Su? Em cũng không biết luôn. Giống như trong 7 nàng tiên quá. Mình sẽ đi tiếp. Dạ em chào mấy anh chị nhà báo. Cảm ơn mấy anh chị đã chụp hình em. Quay lại chứ chụp Quay mặt vô. Tưởng tượng mình diễn mình là ngôi sao mọi người. Đi vô hẻm đỏ. Ôi cảm ơn, vậy em cảm ơn. Trời ơi, đi qua đây cũng gặp nữa. Rồi em cảm ơn nha. Chụp em quá trời chụp. nghe kiểu âm thanh loạn xạ luôn á. Thôi giờ mình đi xuống đây thôi.
Ở trong đây có rất nhiều tượng sáp của các diễn viên, không chỉ ở châu Á mà còn có cả diễn viên Hollywood nè, hoặc là diễn viên ở Ấn Độ. Và người ta đặt những cái tượng đứng ở những cái vị trí rất là ngẫu nhiên. Ví dụ ở đây, nhưng mà nhìn giống người thiệt lắm. Chắc là mình đi xuống dưới đi, ở đây thấy mỗi cái lưng à. Nhìn sợ quá. Dạ. Phim hành động nè. Còn đây là cái ông cái gì đóng trong phim Cướp biển Caribe phải không? Cảm ơn anh. Ai vậy? Sao không để tên? Mà giờ chỉ có hợp người ta luôn. Giống khùng quá. Giống khùng quá. Đây, cái boss này anh diễn được. Lady Gaga. Không phải đâu. Không vậy? Đúng rồi. Ủa, không phải cái tay là để gì nè, cái chân gì? Ôi, chú nó bự quá. Cái chú này em biết nè. Ở đây có một cái hay á, là tượng sáp người ta làm kiểu nhìn rất là chi tiết. Từ tóc nè, răng nè, cho tới nếp nhăn, cho tới quần áo trang phục. Tổng thống Obama này chắc là lúc còn trẻ mọi người, nhìn trẻ măng so với bây giờ. Bên kia có một nhân vật đang rất là nổi tiếng trong giới công nghệ, tỷ phú Elon Musk. Từ từng cọng râu tới nếp nhăn, thậm chí là những cái lỗ chân lông nhỏ nhỏ mà người ta cũng để ý luôn. Đây mọi người nhìn kỹ này nha, râu nè, chân mày nè, nếp nhăn nè, lỗ chân lông người ta chấm nè, rồi tóc nè. Trời ơi, gần quá. Em ghê quá. Rồi để anh đứng chung với Elon Musk để anh mong là sau này khoai lang thang cũng sẽ giàu giống với Elon Musk. Rồi nhỏ xíu vậy. Nhỏ hả? Thôi mình sẽ chảnh vô. Này là đang thuyết phục, Elon Musk đang thuyết phục. Hãy đâu. Đúng rồi. Đi. Khoai lang thang để khoai lồng tiếng Elon Musk nè. Khoai lang thang, bạn có muốn bán công ty của bạn cho tôi với giá 100 tỷ đô không? Làm gì có công ty nào mà bán. Nhóc quá. Ủa có ghế luôn hả? Tôi cần nghe điện thoại. Alo. Hôm nay hả? Đem cái vali tuyệt mật tới đây cho tôi. Cái vali mà có một cái nút bấm á. Tôi cần vali đó ngay lập tức để giải quyết một vấn đề rất là khủng khiếp trên thế giới này. Nhanh lên, tôi chỉ có 1 phút. Và cái khu vực mà Khoai thấy đông nhất chính là khu vực các diễn viên Ấn Độ. Tại vì Khoai thấy đợt này Khoai đi chơi Hồng Kông, người Ấn Độ du lịch Hồng Kông nhiều lắm. Dạ nó mũi. Wow. Chào mừng mọi người tới với Hồng Kông. Chúng ta có một cái view Hồng Kông rất đẹp bên này. Wow. Vẫn chưa lên tới đỉnh luôn mọi người. Nãy giờ mình đi rất nhiều
Mà ở trên mấy cái tầng này có mấy quầy lưu niệm dễ thương quá. Có mấy cái quầy gấp thú bông nữa. Rồi đồ ăn thức uống cũng không thiếu luôn. Dù ở trên đỉnh núi, nhưng mà đông khách du lịch dữ lắm luôn. Mà hôm nay là ngày thứ Năm, là ngày không phải cuối tuần á, mà mọi người thấy đông khách dữ thần luôn. Rồi, mời mọi người cùng đi lên thang máy tiếp với Khoai nha. Dẫn chúng ta tới sân thượng ở độ cao 428 m so với mực nước biển. Wow, nắng chiều quá đẹp luôn. Nơi đây là có tầm nhìn 360 độ. Wow. Cảm giác đầu tiên của Khoai là đông người quá. Ai cũng đứng chụp hình hết. Thôi mình đi qua đây đi. Đông quá. Sao đông nghẹt cái ta? Hôm nay thời tiết đẹp quá chừng. Tự nhiên cảm giác hôm nay mình cũng gọi là sao ta? Có may mắn á mọi người, hồi sáng đi ăn thì cũng đỡ xếp hàng. Rồi hồi nãy đi thì mình đi trúng những người cuối cùng của cái đoàn. Rồi hôm nay thời tiết quá đẹp để mình có thể lên trên đài quan sát để ngắm. Wow. Ê, chỗ này trống nè, mình thấy chen vô. Wow. Phía bên kia chính là toàn cảnh Hồng Kông. Mọi người có để ý không? Tòa nhà cao nhất và cao nhì của Hồng Kông ở phía xa kia cũng không có thấp hơn cái đỉnh mình đang đứng là mấy. Tại vì cơ bản là cái tòa nhà này còn cao hơn cái chỗ mình đứng nữa, 400 mấy chục mét lận. Chỗ mình mới có 428 mét thôi. Nhưng mà cái đỉnh này vẫn chưa cao lắm đâu. Phía bên kia những cái đỉnh núi kia còn cao nữa nè. Nếu mà mọi người có thời gian có thể đi bộ đó. Và vẫn có nhà người ta ở trên đây nha. Wow, gió mát thiệt sự luôn. Ở trên đây á, khi mà mình nhìn phóng mắt ra xa kia, mình cảm thấy là Hồng Kông nguyên một cái thành phố nó nằm gói gọn giữa hai bên là đồi núi và rừng cây xanh á. Và ở giữa là có nguyên một cái vịnh biển xanh mướt chảy qua. Cái cảm giác cái phong cảnh nó rất là đặc biệt. Với một điều nữa là toàn là cao ốc, toàn là chung cư, cao thì cao, san sát nhau. Chỗ này đẹp nhất là lúc hoàng hôn mọi người. Với lại khi mà trời tối á, một đống tòa nhà phía sau lấp lánh quá trời ánh đèn. Khoai nghĩ là chắc là Khoai sẽ phải đợi tới khi trời tối Khoai mới xuống quá. Wow. Chứ buổi chiều giờ thì màu sắc nó vẫn đang khá là bình thường, màu xanh nước biển, màu xanh lá cây thôi. Mà một hồi nữa hoàng hôn nó sẽ chuyển sang màu cam, màu đỏ, màu hồng, màu tím, màu gì đó. Một kinh nghiệm nhỏ mà Khoai chia sẻ bà con cô bác mình coi thử coi có hợp lý không nha. Nếu mà mình muốn lên đây để mà ngắm hoàng hôn và ngắm ban đêm á, Khoai nghĩ là canh cỡ tầm 5 giờ lên là vừa. Đừng có như Khoai mới 3 giờ mấy lên trên này. Tại vì Khoai thấy lúc mà cái thang máy chuẩn bị lên á, người ta có quét vé. Nên Khoai nghĩ là mình mà đi xuống ở dưới cái trung tâm thương mại á, mình muốn lên lại mình phải mua vé mới. Mà lỡ rồi, thôi ráng đợi thêm cỡ 1 tiếng đồng hồ nữa, mặt trời bắt đầu lặn rồi mình quay phim cho đẹp luôn. Bởi vậy, ngồi trên đây tới 1 tiếng hơn luôn thì mặt trời mới bắt đầu hườm ửng. Ở đây cũng có mấy cái dịch vụ mà chụp hình đó mọi người. Mấy chú này chụp hình là miễn phí nha. Chụp xong rồi đi xuống dưới lầu 3 hay gì đó là sẽ có người chào hình đó cho mình thấy đẹp thì mình mua, còn không thấy đẹp thì thôi. Mặt trời bắt đầu hơi lặn rồi và Khoai thấy cái màu nó chuyển dần sang màu cam. Và Khoai cũng ráng đợi đây cho tới khi mặt trời nó hoàng hôn rất đẹp. Đợi cho tới khi những tòa nhà phía sau kia bắt đầu lên đèn và nó sẽ có cả ngàn cái cửa sổ, cả ngàn cái ánh sáng khác nhau lấp lánh ở dưới đó thì mình mới đi tàu xuống trở lại mặt đất. Mình chơi cho hết tiền vé luôn mọi người. Nó giỡn chứ đã lỡ lên tới đây rồi, ngay cái giờ mặt trời lặn này chẳng lẽ không ở thêm chút nữa. Mọi người đợi Khoai nha, khoảng tầm nửa tiếng nữa thôi. Mọi người đã sẵn sàng chưa? Bây giờ Khoai quay máy ảnh qua để mà chúng ta nhìn thấy Hồng Kông về đêm nha. Bây giờ là 7 giờ tối và dưới xung quanh Khoai là rất nhiều người và Hồng Kông về đêm ở phía xa kia. Ta-da! Đẹp lắm luôn, lấp lánh. Trời ơi.
Trời ơi, Khoai đang cố gắng giơ máy ảnh cao nhất có thể vì xung quanh Khoai có rất nhiều người. Không biết mọi người có nhìn thấy không? Nói giỡn thôi, Khoai sẽ quay một cái cảnh nghiêm túc để mà mọi người có thể nhìn thấy cảnh rõ hơn nha. From the horizon to the place we met. Oh, this could be the best thing that I'll ever know. Giờ thì chúng ta đi về thôi mọi người. Đói bụng quá, mình sẽ kiếm một quán ăn tối thiệt ngon. Bây giờ là khoảng 9 giờ tối rồi. Và rất nhiều người, trời ơi, mà bà con cô bác mình nhìn số lượt người đang xếp hàng để đi xuống rồi luôn. Kiểu này chắc tới 10 giờ tối mới xuống dưới mặt đất luôn. Xong phim luôn. Đông quá làm sao tới ngày nào giờ nào mới được về luôn á. Giờ không biết cái chỗ để mà đứng vô xếp hàng là chỗ nào luôn á. Giờ hôm nay xếp hàng đi coi nhạc, coi ca nhạc hát live sân khấu ngoài trời quá. Không biết cái ở đây nè. Trời ơi, quá dữ. Bởi vậy mới nói là mọi người đi du lịch Hồng Kông thì chắc là mấy ngày cuối tuần thứ bảy chủ nhật mình né nha. Tại bữa nay Khoai đi ngay cuối tuần nên đi đâu cũng đông quá chừng. Những ngày trong tuần thì mình đi du lịch Hồng Kông mình khỏe hơn nhiều. Với khi mà lên trên đây, lúc mà về mọi người muốn về sớm á, mình có thể đi xe buýt về. Tại Khoai nghĩ đi xe buýt sẽ đỡ đông hơn. Khi mà mình lên thì mình cứ mua vé khứ hồi. Tại Khoai thấy vé khứ hồi nó cũng không mắc hơn cái vé một chiều là bao nhiêu. Nhưng mà lúc mà mình về mà ngay giờ cao điểm giống Khoai nè, thì mình có thể bỏ cái vé chiều về đó, mình đi xe buýt về cũng được. Mà có một cái trải nghiệm nhỏ khi mà mọi người về bằng cái đường tàu này là khi mà mình xuống dốc á, nguyên cái tàu của mình nó sẽ đổ sụp về phía trước. Thì cái cảm giác như mình đang chơi trò chơi cảm giác mạnh mà phiên bản dành cho học sinh tiểu học vậy đó. Không sợ lắm mọi người, nhưng mà cũng coi như là một trải nghiệm nhỏ. Thôi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi ăn nha. Quá đuối mọi người, Khoai vừa mới xuống tàu điện ngầm xong. Chỗ này là gần sát bên khách sạn mà Khoai ở. Và không biết ăn gì hết trơn. Tại vì bây giờ 10 giờ mấy, 11 giờ là hàng quán đóng cửa hết rồi. Nên là Khoai cứ đi lang thang, Khoai thấy cái tiệm nào mà còn mở cửa, còn hấp dẫn thì mình ăn. Đây, điển hình như có một tiệm rất đông người ăn ở trong này. Ủa? Này bán mì, tiệm này bán mì, chỗ đó đang có một cái quầy mì kìa. Mì sủi cảo, há cảo. Nhưng mà thôi mình sẽ ăn cái khác. Công nhận là quá khủng khiếp cái đợt chờ hồi nãy mọi người. Ở bên kia Khoai thấy có một cái tiệm giống như là bán cơm niêu. Wow, cơm niêu cũng là một món rất đặc trưng của người Hồng Kông. Khoai thấy chú đang bắt đầu bỏ cơm với lại bỏ đồ, bỏ gạo. Wow, hay luôn. Có một điều rất là hay và đặc biệt khi mà mình tới một cái quán ăn nào đó của người Hoa, đó chính là bếp á, hoặc là cách mà người ta nấu nướng người ta hay trình bày ra phía trước quán. Cho nên khi mà mình đi ngang qua mình sẽ nghe được mùi thơm, mình sẽ thấy được cách đầu bếp nấu đồ ăn ra sao. Mình sẽ thấy người ta trổ tài những cái kỹ năng làm cho mình cảm thấy hấp dẫn. Khoai sẽ đi vô trong ngồi rồi mình sẽ kêu một cái niêu cơm ra ăn. Mọi người đi Khoai nha. Chỉ là Khoai. Yeah, 2 people. Thank you. Wow, quán đông lắm. Tối rồi nhưng mà vẫn rất đông. Rã rồi. Dạ, cảm ơn chú. Thưa sếp. Trời ơi, nhiều món ăn lắm, không biết ăn món nào. Món nào cũng hấp dẫn. Cái cơm niêu đâu rồi ta? À đây.
Mình nhìn hình mình chỉ đi mọi người. Cơm lạp xưởng, cơm hải sản với lại có bào ngư nữa, cơm cá nè. So one this one and then one this one, right? Yes. Okay. Thank you. Chắc là Khoai sẽ đi ra ngoài kia Khoai coi người ta nấu cái. 25 minutes, okay? Yeah, it's okay. Cô đó nói tới 20 tới 25 phút sau thì cái cơm mới chín. Sorry. Can I film when you make our dish? Oh, thank you so much. Cơm niêu thì cũng quen thuộc với Việt Nam mình. Ở đây thì cũng tương tự, người ta cũng sẽ vo gạo sẵn rồi bỏ vô trong những cái niêu, châm nước vô rồi đậy nắp nấu trên bếp ga thôi. Nhưng mà có một cái đặc biệt á, là vì cái món này khách tới kêu người ta mới bắt đầu nấu. Thành ra là tới đây phải đợi ít nhất 25-30 phút thì cơm mới kịp chín, mình mới có cơm nóng ăn liền được. Hầu hết những nguyên liệu nấu cơm niêu thì đã được ướp tẩm gia vị đầy đủ hết rồi. Ngoài cái món sườn heo với lạp xưởng này thì Khoai còn kêu thêm món cơm niêu cá chình nữa. Cá chình mọi người nhìn thấy cái khứa của nó tròn tròn không? Nhìn sơ qua mà không để ý á, nhiều khi tưởng là cá trê nhưng mà là cá chình á. Một phần vậy là cỡ 6 khứa cá chình. Mà anh đầu bếp anh dễ thương lắm nha. Anh chỉ qua bên menu anh nói đó, cái món cá chình là cái chữ này nè. Còn cái món mà sườn heo lúc nãy là cái dòng chữ này. Mọi người có thấy cái nồi đất nó đang sôi không? Và đây là lúc mà hồi xưa quê Khoai sẽ bắt đầu chắc nước cơm. Lâu lắm rồi Khoai cũng chưa uống nước cơm nữa. Tự nhiên nhìn này nhớ quê hồi xưa ghê. Lúc này anh sẽ mở nắp ra, cơm thì còn hơi sượng sượng thôi, vừa mới rút nước thì anh sẽ để nguyên liệu của chúng ta lên trên mặt rồi đậy nắp lại liền và nấu thêm khoảng đâu đó 15 phút nữa là cơm chín. Nay Khoai kêu 2 niêu cơm nhưng mà cái niêu cơm cá chình này là cái niêu cơm mà Khoai mê nhất luôn nè. Mấy cái khứa cá chình nhìn hấp dẫn ghê. Đi Hàn Quốc hay đi Nhật thì Khoai cũng hay ăn cá chình nhưng mà chế biến theo một kiểu khác, thường người ta nướng. Còn mà để nấu chung với lại cơm về thì Khoai ít thấy. Và một nguyên liệu rất quan trọng chính là gừng mình sẽ để lên trên mặt để cho cá chình nó thơm hơn, nó không bị tanh. Khi mà cơm sắp chín á, thì anh bắt đầu để cái nồi đất nó hơi nghiêng nghiêng, rồi lửa sẽ dặn nhỏ để cho bắt đầu nó riu rồi để nó chín đều mà nó không bị khét. Và đây chính là đặc trưng của một quán ăn người Hoa điển hình mà mọi người hay thấy ở trên đường phố. Bếp để phía trước, mình nấu cái gì mình cũng trình bày ra phía trước hết luôn. Xong rồi ở phía trước cũng sẽ có một cái menu, khách đi qua có thể nhìn menu là biết giá. Ở trong đây cửa hàng người ta bán làm sao. Và nhìn vô trong này cũng sẽ biết luôn người đầu bếp họ nấu món gì, đồ ăn của quán ra sao, có chất lượng không. Anh sẽ bỏ ớt nè, trang trí lên cho đẹp. Với lại bỏ thêm hành lá. Vậy là chúng ta đã xong. Cover it again. Yeah. And then wait until maybe... We need sauce. You can help me put it. Yes. Is it enough? This is soybean. Yes, bean soy sauce. Yeah, bean soy sauce. Right. Thank you so much. And then cover it around 40 Yes. minutes. 40 to 50 minutes. Yeah, thank you so much. Okay. Just wait a second. Chỉ có chế thêm xíu nước tương vô trong đây rồi đậy nắp lại. Nãy em Khoai tính là không chế rồi tự nhiên quên mất là mình, tại vì Khoai ăn hơi lạc á. Nhưng mà không sao, mình ăn đúng theo kiểu của người Hoa để coi khẩu vị người ta ở đây ra sao. Quán đông lắm, bây giờ 11 giờ rồi mà xung quanh không còn bàn trống luôn, mà người ta còn mua mang về nhà ăn nữa. Khuya nhưng mà vẫn ăn cơm rất nhiều. Ba. Thơm phức luôn, thơm mùi gừng. Nó còn xèo xèo nè. Em thấy không? Thấy chỗ này không? Thấy xèo xèo ở kìa. Rồi tới bên đây. Nóng lắm. 2, 3. Cái này sườn heo, khoai môn với là lạp xưởng. Bốc khói cơm vừa chín tới, mời mọi người ăn cơm với Khoai nha. Phải đậy bớt này. Ở đây á, muỗng nĩa thì thường người ta sẽ để sẵn vô hộp bàn. Khoai sẽ gấp thử miếng thịt cá chình. Mọi người sẽ thấy cá người ta ướp rồi. Xong rồi có tiêu, miếng nước tương, trời thịt nó mướt nè. Xong rồi nó nóng hổi nữa, có miếng gừng nữa. Mời mọi người với Khoai nha. Rồi. Do có gừng với lại tiêu á, cho nên là cá chình nó không còn bị tanh nữa. Mềm, mọng nước. Cái da cá chình nó béo béo nữa, ngon mọi người. Khoai sẽ thử lấy miếng thịt cá chình nè. Mình lấy miếng cơm trước đi. Cơm dẻo nhẹo, có hành, có gừng.
Xong rồi bỏ miếng thịt cá trình lên trên. Từ nha, phải gấp là rẽ xương nó đi. Thêm miếng ớt cho màu sắc. Mời mọi người ăn tối với Khoai nha. Cơm dẻo, nóng hổi. Cá thì béo, không tanh, thơm gừng. Ớt không có cay đâu mọi người, ớt chỉ có mùi thơm thơm thôi. Nóng á, hỏi nha. Bỏ chưa? Chọn vô. Phỏng mỡ luôn. Vậy sao? Không nhai luôn. Xong một miếng hạnh, miếng gừng, một miếng ớt. Ngon không? Cái cá trình này mọi người, hay còn gọi là cá trình Nhật á. Mọi người sẽ thấy ở Nhật người ta là hay ăn cái con này gọi là lương Nhật á. Xong rồi người ta nướng, hoặc ở Hàn Quốc người ta cũng nướng trên than. Quan trọng á là cái phần mà lớp mỡ dưới da nó béo, nó mềm tan. Xong rồi thịt cá nó tươi á, mình ăn mình cảm giác á, thịt nó vẫn còn mọng nước, nó ngọt và nó không hề bị tanh. Phá bắp từ miệng luôn. Trời lạnh mà đi một ngày mệt ăn cái này đúng ấm bụng, ngon nữa. Trời ơi, cơm cháy cũng ngon nữa. Ăn cơm cháy với nước tương thôi mà thấy nó ngon quá trời, ngon bá cháy bùi chét luôn. Không thể cưỡng lại cơm cháy. Dù nó hơi cứng, nhưng mà vì mùi thơm của cơm cháy, mình không thể nào cưỡng lại được. Còn phần cơm niêu của Su á thì mọi người sẽ nhìn thấy có sườn heo, lạp xưởng. Cái hương vị thì nó cũng gần giống như là sườn heo kho bên mình, chỉ có điều là thay nước mắm bằng nước tương thôi. Mai mốt bà con cô bác mình mà có du lịch bên Hồng Kông á, mà những khi mà trời mưa hoặc là những lúc mà trời lạnh lạnh thì nhớ ăn thử cơm niêu nha. Khoai thấy hợp lắm luôn. Quán này là một cái quán mà Khoai đọc cũng nhiều bình luận tiêu cực lắm, và Khoai thấy là người ta cũng hay chê là vì phong cách phục vụ ở đây theo kiểu truyền thống á. Nhất là những cái ngày mà khách đông thì người ta phục vụ cũng không được tốt lắm. Với lại giá cũng mắc so với mặt bằng chung, nên là mọi người có thể cân nhắc khi mà tới đây ăn nha. Giờ thì cảm ơn bà con cô bác mình đã coi tới đây. Hẹn gặp lại cả nhà mình trên kênh Khoai Lang Thang trong hành trình du lịch ẩm thực Hồng Kông tiếp theo nha.